Xin chào các bạn, chúng ta cùng học tiếng Việt lớp 1 nhé. Bắt đầu học thôi nào. Ai chơi ếch? Sách. Sợ ếch sách sắc sách. Tách trà. Tờ ếch tách sắc tách. Sạch sẽ. Sợ ếch sách nặng sạch. Ếch khoa và ếch thường. Giỏi quá, bạn đã hoàn thành bài học này. Cà rốt là thức ăn ưa thích của thỏ. Anh. Ếch. Anh. Ếch. Ước. Ếch. Chúc mừng bạn đã hoàn thành bài học này.